Vào ngày hôm qua 27 tháng 7, giới chức Đài Loan cho biết toàn bộ 48 người thiệt mạng trong vụ tai nạn máy bay của hãng hàng không TransAsia vào hôm 23 tháng 7 đã được nhận dạng. Theo đó, nạn nhân cuối cùng đã được nhận dạng vào tối ngày hôm qua 27 tháng 7 nhờ phương pháp giám định ADN. 2 trong số 48 nạn nhân là người Pháp, còn lại đều là người Đài Loan. Một chuyên gia về hộp đen của Pháp đang hỗ trợ cơ quan an toàn hàng không Đài Loan giải mã các dữ liệu trong hộp đen của máy bay. Trước đó, 7 thi thể đã được máy bay quân sự đưa về Cao Hùng, nơi xuất phát của chuyến bay xấu số. Hiện một trong số 10 người may mắn sống sót đã được điều trị vết thương và trở về nhà, trong khi một người khác vẫn hôn mê sau khi trải qua ca phẫu thuật não lần 3, một người đang phải sống nhờ máy thở.